chiếc sầu bình biên ta ngẹn ngào nói tiếp mong đồ dương trời đất chi nên như chiều nặng nỗi căm hờn ta phải đi mặt nằm gái giữa núi rừng lam sơn cô tịch lê lai ơi ta đau buồn khôn xiết giấc mộng chưa thành mà khánh đành vinh biệt ta đi biết nói câu gì trao ơn lệ quen đi trời nam bình biên chỉ càng trường trong gian khó im quỳ khánh nào có ngày cùng chi hỏi quân minh bốn bề dây chặt thiếu lương năng binh sĩ sẽ mệt nhoi còn đâu lối thoát trong ngoài bước đường cùng trần kiến hôm nay ngỡ rằng phải thác tại nơi gạt bao và làm bình định dương lễ lợi hồng thuốc hồi dòng dây quân giặc nào biết nào hay đó chỉ là lê lây dùng những tương ta đồ khổ sống biết làm nên chỉ lớn như một bước thân chinh đành gục ngã chốn xa trường nhìn máu khắp đời đang chưa lệ gấm hờn quyết nhục đau thương giọng đêm trường u vững ta mất khách rồi trời đất cũng một thời từng thét gió rào mây cho đến hôm nay phải nén giả căng trường khóc một chung thần nhờ gục ngã chuông đất lam sơn còn đau đớn nào hơn khi âm dương xa cách ngồi vững chút liền ta biết phải làm gì để bao đám thăm ăn phải rồi ta xin thề biết chặt lũ xâm lăng ta thép gian cho đất bằng vậy xong ta sẽ dung góp cho gió rào xâm đồng ta tươi cỏ cây bằng máu nông búa vững thù ăn mây mù để cái những buổi hoàng hôn cái rừng thu thay lá mới ta sẽ quay lại nơi này cùng uống rượu với lê lây hạn kiến tan bồng ta vui với cỏ cây để sống lại phút giây bên người dũng tương mong bá đồ dương ta làm nên nghiệp lớn giờ quay quắt chốn rừng sâu cánh nuốt đi cho say men lòng cay rồi ngày mai xa cách bên
lòng. Còn ai nghe gió reo lạnh lùng, uống nữa đi thanh rượu nồng đêm tâm biệt, cạn chén ly bôi dồi gió tin trăng ngàn. Ta sẽ quay lại rừng núi Chí Linh, rừng quan heo hút, khi lớp lớp hưng thù gục ngã dưới chân ta. Chinh chiến sẽ qua và sáng ngời